from 9 to 3. Yeah. So 360 Clinic, we're able to, in the past 10 months, to provide multiple access point for the community that we're running 7 days a week. So at any time, any day of the week, you know, you can visit one of our kiosks and get tested right away. Okay, thank you. So let me track back again. So ở đây mình có là 7 ngày luôn hả? 7 ngày. Sunday, is there on a Sunday? Sunday mình có một chỗ ở kiosk ở Farm Valley Sport Park. Yeah. Because a lot of people worked every other day except for Sunday. Yeah, it's born out of the need. I have friends and family that need testing weekends and different various hours, so we want to provide an access point for our community. Yeah. That way. Thank you. Thì ở đây là hồi nãy Chelsea có nghe là ở Anaheim Center là mình có từ 12 giờ đến 7 giờ. Thì quý vị nào mà đang trong thời gian làm là 6 giờ thì tranh thủ được mà đến được thì tới 7 giờ họ mới đóng cửa. Rồi cũng có một cái là ở Fountain Valley, có một cái là mở Chủ nhật thì mình giờ nó ngắn hơn phải không? 9 giờ tới 3 giờ. Yep. Well, that's good too. 9 giờ tới 3 giờ trưa. Thì quý vị nào mà thực sự cần nên mà muốn thử test á, thì cứ lên mà mình make appointment trước. Tại vì bây giờ là rất là nhiều người, không phải là chỉ có Việt Nam mình không hay là cộng đồng Việt Nam mình không, mà có nhiều cộng đồng khác nữa thì họ cũng muốn thử test, mà quan trọng là free. Thì cái này nó giúp cho mình khi mà mình đi làm việc mà họ muốn giống như chỗ làm mình, họ muốn cái result của mình, cái kết quả của mình, thì mình vẫn có thể test ở đây để mình cho họ cái kết quả nó cũng works mình vậy phải không? Yeah, absolutely. So the patient can provide the employer the results paper, and we will give the patient that directly, the PDF form. Yeah. Okay. And just to touch upon, you know, I'll have Vince touch upon it, but we also have a paid option too, if for quicker results. Yeah. So we have also, it's called 360 Concierge, where if you're looking for results on the same day, and we can provide that solution, and then that comes as a private pay. But we send someone out there, either to your employer office or wherever you are, to the home as well, and we can take care of that for you. Wow, thank you. Thì ở đây mà nhưng mà nãy trường hợp mình nói là cần quý vị nào mà đi làm mà họ cần cái kết quả liền trong một ngày đó, thì ở đây mình có một cái chương trình là mình có được liền kết quả trong một ngày đó, thì cái này thì mình phải trả tiền, nhưng mà thì nó cũng đỡ hơn. Còn cái nào mà không, quý vị nào mà không cần trong ngày đó thì ráng, nếu mà chờ được ráng như là những người mình đang mà mình giống như mình khỏe, mình không có bệnh nặng mà mình sợ thôi đó, mình lo đó, thì trong vòng mình 24 tiếng cho đến 48 tiếng thì mình sẽ có kết quả. Thì ở đây khi mà mình nói, bây giờ mình nói về cái trường hợp mà cái symptoms đi nha, làm sao mình biết được là mình bệnh cảm bình thường hay là mình bệnh nặng, hay mình khi mình lo quá, mình stress quá, mình cứ tưởng là mình bị Covid. Vince? Yeah, sure. So the flu symptoms and the COVID symptoms are very much alike, but luckily that the lab that we work with one sample, we can test for both. Right, so the result will come back either you have a flu or you have COVID. So that way you can not to worry too much. But pretty much all the symptoms, if you have a headache, the most important thing is the respiratory, khó thở. So if you have that, immediately get tested right away, and then we will take care of that as well. Yeah. Thank you. That's good to know too. Vậy là có nghĩa là test cho mình biết là mình cảm bình thường hay là mình cảm Covid này nó nằm luôn trong cái test đó luôn. Thì ở đây là, nhưng mà nhiều khi mình cứ sợ mình bị, nhưng mà cuối cùng mình ra mình không bị là stress, là do bản thân mình lo lắng nhiều quá. Nên là nhiều khi mình giống như mình biết ai bạn mình hay gia đình có ai bệnh á, cái tự nhiên cái tâm lý của mình nghĩ là mình bệnh luôn, thì mình càng mình tự mình làm mình bệnh. Thì như Chelsea thấy có nghe là trường hợp có nhiều người họ bệnh á, thì có nhiều người thì họ may mắn trong vòng 3 tuần, họ 2 tuần thì họ recover lại, họ lành lại. Có những người 3 tuần họ vẫn chưa có lành lại. Có những người họ mất cái vị, không có smell được, cũng không có hửi được. Thì thời gian sau này họ sẽ bớt không, phải có recover không? There haven't been enough studies yet, but I'm on numerous like Facebook groups that are like you hear the stories of recovering people that from COVID, but a lot of the symptoms might be staying, but it's just that. Most important thing is you got to be proactive and take care of your immune system, right? If you take care of yourself first and be, you know, wear masks wherever you go, don't crowd into large groups and stuff like that. That's being proactively, and that way you can have a better chance of not catching COVID, right?
Dạ, thì bây giờ để cho sự thông dịch lại là cho quý vị nào mà cần muốn nghe thêm, hiểu thêm thì là trong thời gian này mình như là Vincent có nói á, là mình bảo vệ cho mình bản thân mình đi đâu đi né người đông. Giờ thật sự đi ra đường mình thấy người đông sợ lắm, tại vì mình thật sự mình không có biết người ta là như vậy gì hay là người ta là ai, rồi mình bảo vệ không phải cho mình không mà cho người nhà mình nữa. Mình đeo mask như Chelsea thì mình làm ở retail, làm ở Nordstrom thì quý vị biết là ở mall mà, thì có những người khách hàng qua lại mình đâu có biết đâu, nhưng mà mình ai cũng phải đeo mask. Nhưng mà Chelsea biết có những người họ đeo 2 mask, đeo double, tại họ không phải là muốn cho họ bị không mà họ sợ đi về nhà đem tới cho gia đình bạn bè. Thì hồi xưa thì là mình gần với nhau, nhưng thực sự bây giờ mà khách á nhiều khi không ai muốn giúp luôn, không muốn bán luôn, tại vì không phải là gì hết mà mình sợ. Mình cũng với lại mình cũng muốn khách họ tự nhiên, họ không phải nhìn mình tới gần quá họ cũng sợ, họ cũng né lại, thì là một cái protect cho mọi người. Yeah, wearing a mask is not only just to protect yourself, but it's like you're thinking about others, right? Because for a Vietnamese family like us, it's like we could be in multi-generational homes, right? And even though you go outside and you don't protect, you don't want to carry it home to grandma, right, or your mom, right? So just think of others. I think that way that we can stop the spread, the community spread, and more about community health, you know. Yeah, thank you. Yeah. Nên có thêm một trường hợp là có những người họ cũng protect, họ đeo mask, người khác cũng đeo mask nhưng mà họ cũng vẫn bị mình nói là cái số không được hên rồi, thì có những người đeo mask nhưng mà cho nên mình không có biết được là chuyện gì, hay nhiều khi mình đụng cái món gì đó xong rồi mình đụng lên mặt mình, hay là cái đó mình cũng giống vô mắt mình, vô mũi mình cũng bị ảnh hưởng. Thì bây giờ quan trọng là khi mà bây giờ mình không có chắc được là ai bệnh hay không, nhưng mà quan trọng nếu mà ai mà biết họ bệnh á thì họ nên nói cho những người mà họ mới đi gặp qua, là một cái là một trách nhiệm. Thì là bệnh hay không bây giờ mình không có trách được như ngày xưa, là mình chỉ thẳng thắn, mình honest, you know, you tell your friends so để họ đi lấy test. Nhưng quý vị nào mà bây giờ mới biết là ai bệnh á, thì nên quan trọng là đi appointment, lấy hẹn appointment để lấy test, để mà cho bảo vệ cho mình, cho người ta. Thì trong thời gian mình lấy test á, mình có nên isolate bản thân mình không? Mình có nên quarantine hay là mình có nên né tránh không? Yeah. When you have symptoms, it's best that if you're getting tested, just quarantine yourself until you have the results. Yeah. Yeah, that's probably best. Even if you don't have symptoms, but you have been exposed to somebody with COVID, that's during the asymptomatic phase is where you're a super spreader, because you don't know you have it and you're close to people, although you don't know you have it, but you know you were exposed to somebody. It's best to quarantine until you have your results. Thì bây giờ nếu mà lấy hẹn, bây giờ mình nói về tình trạng lấy hẹn xong rồi chưa có thời kết quả thì mình nên bảo vệ cho mình, bảo vệ cho người nhà và tất cả mọi người, thì mình nên mình tự kiếm cái chỗ nào đó cho mình ở một thời gian đến khi nào mình có kết quả thôi. Thì trong phòng mình cũng được, đúng không? Hay là cho khác hay là mình lái xe đi vòng vòng, mình đừng có bước ra xe thôi. Mình tìm cách nào mình thoáng chút xíu là mình lái vòng vòng đi, như coi nên mình kêu là like a tour, you know, đi coi ngắm cảnh đi. Thì tới sightseeing tới khi nào mình có test thôi, hay mình làm cái gì đó miễn sao mình đừng có gần người này người kia, thì nó giúp cho mọi người, tại bảo vệ cho nhau. Thì ở đây, do you guys have any like stories or tips to share with the viewers? Những cái mà bí quyết mà giúp cho sức khỏe. I don't really have any stories. I think Vince has more stories because he's on the front lines. I think for me is, being able to, when friends call, when friends of friends are in a panic, I'm happy to be able to provide that service and provide that peace of mind for them. I mean, pandemics are going to be around for a long time. It's either COVID-19 or COVID-21, COVID-23, right? But we just hope that on the medical side, we hope that the community see this and that it would change the ways of how we take care of ourselves, right? And the hygiene, and always build up your immune system, right? Maybe no more smoking or stuff like that. Don't do things that are hazardous to your health, because like if you smoke or if you do other things, it could lead to the COVID, and you can catch it sooner or easier, right? So I think this is a fine example of really starting the community health and really taking care of ourselves to prevent ourselves from catching this. Yeah.